is the golden altar now? Và bây giờ cái bàn thờ bằng vàng ở đâu? Okay, you can read, the references are given there, so you can read from the Bible. Và tôi có ghi câu kinh thánh ở tại đó nên anh chị em có thể đọc ở đó các câu kinh thánh như Khải Huyền đoạn 8. Okay, in Revelation chapter 8 verse 34, it is in heaven right now. Và cái bàn thờ bằng vàng đó là ở ngay tại thiên đàng ngay bây giờ. In Revelation 8, 3-4 it says, and another angel came and stood at the altar, having a golden censer, and there was given unto him much incense, that he should offer it with the prayers of all saints upon the golden altar, which was before the throne, and the smoke of the incense which came with the prayers of the saints ascended up before God out of the angel's hand. So right now, the golden incense is, like the golden altar of incense is in heaven. Yeah. Và trong Khải Huyền đoạn 8 câu 3 thì nói như vậy, đoạn một vị thiên sứ khác đến, đứng bên bàn thờ, người cầm lư hương vàng và được nhiều hương để dâng hương ấy trên bàn thờ bằng vàng ở trước ngôi với các lời cầu nguyện của mọi thánh đồ. Bây giờ bàn thờ bằng vàng đang ở tại thiên đàng. Okay, and in Hebrews chapter 4 verses 14 to 16 you have. Ở trong Hebrew đoạn 4 câu 14 đến 16 thì chúng ta có lời này. We find that Jesus is our high priest who passed into the heavens, yet ready to meet our needs. So we are told, let us therefore come boldly into the throne of grace, that we might obtain mercy and find grace to help in time of need. Yeah. Và ở trong đoạn 4 câu 14 đến 16 nói rằng, ấy vậy vì chúng ta có thể cái lễ thượng phẩm lớn đã trải qua các tầng trời, tức là Đức Chúa Giêsu con Đức Chúa Trời, thì hãy bền giữ đạo chúng ta đã nhận tin, vì chúng ta không có thể tế lễ thượng phẩm chẳng có thể cảm thương sự yếu đuối chúng ta, bèn có một thầy tế lễ bị thử thách trong mọi việc cũng như chúng ta, song chẳng phạm tội. Vậy chúng ta hãy vững lòng đến gần ngôi ơn phước, ngôi tri ân, hầu cho được thương xót và tìm được ơn để giúp chúng ta trong thì giờ có cần dùng. In Philippians chapter 4 verse 6, we are told to bring our request to the Lord by prayer and supplication with thanksgiving, which is evening sacrifice. Yeah. Và trong này thì nói chúng ta là hãy đoạn 4 câu 8 nói rằng hãy trao mọi câu 6. Yeah. Đoạn 4 câu 6 đây. Chớ lo phiền chi hết, nhưng trong mọi sự hãy dùng lời cầu nguyện, nài xin và sự tạ ơn mà trình các sự cầu xin của mình cho Đức Chúa Trời. So you remember in the tabernacle, chúng ta nhớ rằng ở trong lều đền tạm, on the altar of incense, và trong bàn thờ sông hương, they used to offer the incense one in the morning at 9 a.m. Họ thường dâng hương lên vào lúc 9 giờ sáng. Okay, that was worship. Và đó là sự thờ phượng. Then again at 3 p.m. in the afternoon. Vào buổi chiều thì họ dâng sông hương một lần nữa vào lúc 3 giờ chiều. Which was intercession. Và đó là cái sự cầu thay. And both were pleasing to the nostrils of God. Và tất cả cái sự sông hương đó, thờ phượng đó là đẹp lòng, Chúa nhận lấy hương đó. And we have at 9 a.m. in the morning, the Holy Spirit was poured upon. On the day of Pentecost. Và chúng ta thấy trong ngày lễ Ngũ Tuần 9 giờ sáng thì lúc bấy giờ Đức Thánh Linh Ngài tuôn đổ xuống trong ngày lễ Ngũ Tuần. And at 3 p.m. in the afternoon, the lame man was healed by Peter and John on the way to the temple. Và 3 giờ chiều thì người què được chữa lành trên đường mà Phi-rơ và Giăng đi lên đền thờ trong buổi cầu nguyện giờ buổi chiều đó. So it is so the incense stands for the worship as well as the prayers. Nên cái sự sông hương này nói cho chúng ta biết về cái lời cầu nguyện, lời cầu thay của chúng ta trình dâng lên. So it had to be first to God and then to one another. Và trước nhất là sự sông hương phải dâng lên cho Chúa, rồi sau đó mới là cầu thay cho nhau. Okay. Now point number 4. Where did it rested? Where did it rest? Và vậy, the altar of incense. Và the altar of incense. Vậy thì bàn thờ sông hương nằm ở đâu? Okay. Point number 4.
Okay, throughout the year, until the time for the Feast of Tabernacles, the golden altar resided in the sanctuary, in the holy place, with the candlestick and table of shewbread. Xuyên suốt cả năm cho đến thời điểm kỳ lễ đền đạm thì bàn thờ sông hương bằng vàng đều ở trong đền thánh, là trong nơi thánh, cùng với chân đèn và bàn trần thiết. In other words, except during the time of the Feast of Tabernacles, rest all the time throughout the year, it rested with the table of shewbread and the golden lampstand. Điều đó có nghĩa là xuyên suốt cả năm thì cái bàn thờ sông hương này được đặt ở trong nơi thánh, cùng với bàn thờ để bánh trần thiết, cùng với chân đèn màu vàng. Okay, point number 2. The holy place was 20 cubits long and 10 cubits wide and 10 cubits high. That is 20 into 10 into 10, you get 2000. Và cái nơi thánh này thì có bề dài là 20 mét, rộng là 10 mét và cao 10 mét. Okay. Many Bible scholars liken this to the church age. For 2000 years, the church has been in the supernatural realm. Some call it the Pentecost, but we are worshiping God by supernatural means. Và nhiều học giả Kinh Thánh so sánh điều này với thời đại Hội Thánh. Hội Thánh đã ở trong thế giới siêu nhiên này trong 2000 năm. Một số người gọi đó là ngũ tuần, nhưng chúng ta đã thờ phượng Đức Chúa Trời bằng phương thức siêu nhiên bởi tâm linh và các ân tứ của Thánh Linh. For the past 2000 years, the true church has worshipped the Lord in the Spirit and in truth with His Spirit, by His Spirit. Okay? Và suốt trong 2000 năm qua thì Hội Thánh thật của Đức Chúa Trời thờ phượng Đức Chúa Trời bằng tâm thần và lẽ thật. Okay, point number 3. Where to put this altar is given in Exodus chapter 30 verse 6. Where to put this altar? Altar of incense. Và trong câu số 3 thì nói là người ta đặt cái bàn thờ này ở đâu thì được chỉ định ở trong Xuất Ai-Cập ký đoạn 30 câu 6. Okay, one thing what you should do is, once this course is over, please go home and open each reference and read, and you will get a full background of what is saying here. Và hãy xin các vị mục sư về nhà hãy đọc lại hết tất cả các câu Kinh Thánh mà được nêu ở đây, thì chúng ta sẽ hiểu rất rõ cái bối cảnh của mọi cái vật dụng trong nơi thánh và ý nghĩa tượng trưng. Yeah, it would take at least 1 month if we were to teach, as it is. Tại vì chương trình này chúng ta học trong mấy ngày, nhưng thật sự ra muốn học cho hết chúng ta phải học trong 1 tháng. But we don't have so much of time, so we are running for fast. Nhưng chúng ta không có đủ thời gian nên chúng ta phải học lướt. Okay, in Exodus chapter 30 verse 6 it says, "Thou shalt put it before the veil that is by the ark of the testimony, before the mercy seat that is over the testimony, where I will meet with thee, and Aaron shall burn their sweet incense every morning." Trong Xuất Ai-Cập ký đoạn 30 câu 6 thì nói rằng ngươi hãy đặt cái bàn thờ đó trước cái màn, đó là cạnh bên cái hòm bản chứng và trước cái nơi ngai thương xót đó ở trên cái hòm bản chứng, và tại nơi đó ta sẽ gặp gỡ ngươi. Okay, so this is the way that separated the holy place from the most holy place. Nên đây là cái bức màn mà phân cách nơi thánh và nơi chí thánh. Okay, holiest of holies. Bên trong là nơi chí thánh. Holiest of all. Okay, so this was the veil that separated the most holy place from the holy place. Nên đây là cái màn phân cách nơi chí thánh với nơi thánh. Okay, so it was to be placed before the veil. Nên cái hòm sông hương này phải đặt ngay trước cái bức màn. Okay, and then there it says, thou shalt put it before the veil that is by the ark of the testimony or the covenant. Ngươi phải để nó ở trước cái bức màn, cạnh bên cái hòm giao ước, bên trong là có hòm giao ước. And also you have to be before the mercy seat that is over the testimony. Và trước cái ngôi thương xót, có nghĩa là trước cái hòm bản chứng đó. Where I will meet with thee. Là nơi mà ta sẽ gặp gỡ ngươi. And Aaron shall burn their own sweet incense every morning. Sweet incense stands for worship and praise unto the Lord. Yeah. Và Aaron sẽ đốt sẽ xông hương ngọt ngào mỗi buổi sáng. Và cái thức hương ngọt ngào đó là gì?
là lời ngợi khen cảm tạ chúng ta dâng lên cho Chúa mỗi buổi sáng nay. In point number 4, in 2 Chronicles chapter 26 verse 19, we find King Uzziah standing beside the incense altar with a censer in his hand, ready to burn incense. Và nói về vua Uzziah thì ở trong Sử Ký Nhì đoạn 56 câu 19 chúng ta tìm thấy là vua Uzziah đứng ở bên cạnh cái bàn thờ sông hương với một cái thước hương nơi tay của ông sẵn sàng để sông hương. About 80 other priests were there with him and Azariah the chief priest. So we know this was not the Holy of Holies. Và khoảng 80 thầy tế lễ khác ở đó với ông cùng với Azariah thầy tế lễ thượng phẩm, nên chúng ta biết nơi này là không phải là nơi chí thánh, ở chỉ nơi thánh mà thôi. All of us know about King Uzziah, right? Yes. Và trong này là nói về vua Uzziah. Okay, so King Uzziah was not supposed to burn the incense. Nên vua Uzziah không được phải là đúng là người để được sông hương. But because he was proud, nhưng mà vì cớ ông kiêu ngạo, even though he was restrained, or he was trying to be restrained by the other priests, và dù những cái thầy tế lễ khác ngăn cản ông, but still he went forward. mà ông vẫn cứ đi tới trước. And you know what happened, isn't it? Và chúng ta đã biết điều gì đã xảy ra. Leprosy broke out on his forehead. Là phun nó nổi lên trán của ông. Okay, and then quickly he had to come out. Và nhanh chóng ông phải đi ra khỏi nơi He thánh. remained king for 40 years, but ông cứ tiếp tục là vua trong suốt 40 năm. for the rest of his life he was a king, but he could not mingle with the public. Và suốt cái phần còn lại ông vẫn là vua, nhưng ông không có thể ở giữa mọi người được. Okay, we will move on to point number 5. But in Hebrews chapter 9 verses 1 to 4, we see the altar of incense after the second veil in the tabernacle, which is called the holiest of all, which had the golden censer and the ark of the covenant, and overlaid around about with gold. Yeah. Và trong phần số 5, nhưng trong Hebrew đoạn 9 câu 1 đến câu 4, chúng ta thấy bàn thờ sông hương ở phía sau bức màn, ở trong đền tạm, được gọi là nơi chí thánh, có lư hương bằng vàng và hòn giao ước được bọc vàng. Okay, so in Hebrews 9, now it tells us that the golden altar of incense was now located behind the veil in the Holy of Holies. Vì vậy, bây giờ trong Hebrew đoạn 9 Kinh Thánh cho chúng ta biết bàn thờ sông hương bằng vàng bây giờ được đặt phía sau bức màn trong nơi chí thánh. And the following books gives us the answer. The Alfred's Greek New Testament, WImonsight Studies in Hebrews, the Amplified New Testament, and the Jewish Mishmah, they all tell us that currently the golden altar of incense is now located behind the veil in the Holy of Holies. Và trong Tân Ước bằng tiếng Hy Lạp của Alfred, các nghiên cứu của QUÄC bằng tiếng Hebrew, Kinh Thánh Tân Ước của bản Amplified, bộ kinh của Do Thái, tất cả đều giải thích rằng bàn thờ sông hương bằng vàng không phải được giữ mãi trong nơi chí thánh, nhưng được đem vào trong ngày đại lễ chuộc tội. Okay, all explained that the golden altar was not kept permanently in the Holy of Holies. Tất cả đều giải thích bàn thờ sông hương bằng vàng không phải được giữ mãi trong nơi chí thánh, But was taken in on the Day of Atonement. nhưng chỉ được đem vào trong ngày đại lễ chuộc tội. The 10th day of the 7th month, when the high priest went in to make atonement. You already know that, right? Yeah, và đó là ngày thứ 10 của tháng thứ 7 khi thầy tế lễ thượng phẩm đi vào để thực hiện sự chuộc tội. You remember that? Once in a year? Okay, you know that. Okay. Và chúng ta đã biết điều đó. Yeah. Một năm Now, một lần. point number B. What could be the reason why it was taken on the Day of Atonement into the Holy of Holies? Và bây giờ đến cái điểm B, lý do. Okay, the high priest would carry the blood of the animal sacrifice and the censer of burning coals from the fire from the brazen altar which is in the outer court when the high priest went to make atonement. Thầy tế lễ thượng phẩm sẽ đem huyết của con sinh và lư hương có lửa than đang cháy lấy từ bàn thờ bằng đồng khi ông đi vào nơi chí thánh
để thực hiện sự chuộc tội. The golden altar of incense was placed in the holiest of all so that the high priest might have a place to set the censer of burning coals of fire from the brazen altar. So he would not have to set it on the ground. That was the reason why it was taken inside. Và bàn thờ sông hương bằng vàng được đặt trong nơi chí thánh để thầy tế lễ có nơi để bố trí lửa than đang cháy. Đó là lửa lấy từ bàn thờ bằng đồng để ông không phải bố trí nó trên nền đất. Which means the high priest had burning coals from the brazen altar, which was for the altar of bronze, which was in the outer court. So on one hand, he had the burning coals, which was originally from the which was of holy fire, which had come down from heaven. So he had burning coals on one side, and on the other side he also had the blood to be sprinkled upon the mercy seat. Khi thầy tế lễ vào trong ngày lễ chuộc tội như vậy, một tay ông cầm huyết, một tay ông cầm cái bình đựng lửa than mà đã được giáng xuống từ thiên thượng đó, đó là lửa từ thiên thượng, để ông có thể đem cả hai, cái thầy tế lễ cầm cả hai điều đó bước vào trong nơi chí thánh. So while he had to minister the blood onto the mercy seat, và tại sao thầy tế lễ thượng phẩm phải rải huyết ở trên cái ngai thương xót đó? He had to place the burning coal somewhere. He couldn't keep it down. Và đang khi ông phải dùng tay để rải huyết, dùng kim giới rải huyết, thì ông phải để cái lửa đó xuống ở một nơi nào đó. Therefore, the golden, what we call censer, was also placed in the holy of holies. Nên cái chỗ bàn thờ, cái bình sông hương cũng được đặt ở trong nơi chí thánh. So that he can keep the fire on, in the golden censer. Để ông có thể giữ cái lửa đó ở trong cái bình sông hương. Okay, it could not be held in his hands while he ministered the blood upon the mercy seat. Leviticus chapter 16. Và ông không thể cầm lửa than đang cháy ở trên tay trong lúc lấy rải huyết ở lên ngai thi ân. This day was called the day of atonement. Được ghi trong Lê Vi Ký 16, ngày này được gọi là ngày chuộc tội. Which means when someone passes through the veil and all sin is removed from Israel. Có nghĩa là khi ai đó đi qua bức màn thì tất cả tội lỗi được tất khỏi Israel. Okay, all the sins of Israel were forgiven only when the high priest passed on from the outer court to the holy place. To the holy place, when he crosses the veil, that was the day of atonement at one's mending. That's what it means. Okay, Và tất cả của tội lỗi của Israel khi thầy tế lễ thượng phẩm đi từ hành lang ngoài đến vào trong nơi thánh, rồi bước qua bức màn, thì cái ngày đó gọi là ngày đại lễ chuộc tội. So when the high priest entered into the most holy place, going through the veil into the behind the veil, on that day the sins of Israel were forgiven. Và khi mà thầy tế lễ đi vượt qua bức màn để vào trong nơi chí thánh đó, cầm theo mọi điều đó, thì lúc bấy giờ tội lỗi của cả Israel mới được xóa đi. So if the high priest could not enter here, then there was no forgiveness. Nếu thầy tế lễ thượng phẩm không thể bước vào trong nơi chí thánh, thì bây giờ không có sự tha tội cho dân Israel. The book of Hebrews says, "For you and me, now the body of Christ is the veil for us, through which we can enter into the most holy place." Trong Hebrew thì nói rằng bây giờ chúng ta có thể đến vào trong nơi chí thánh ngang qua bức màn, chính là xác của Ngài. Amen. We don't have to wait for the day of atonement. Và chúng ta không cần phải chờ đợi cho đến ngày đại lễ chuộc tội nữa. Any time of the day or night. Bất cứ thì giờ nào trong ngày và đêm, we can come boldly to the throne of grace. Chúng ta có thể dạn dĩ bước vào trong ngôi thương xót, nơi ngôi thi ân. Because of the broken body of Jesus. Vì cớ thân thể đã bị vỡ ra của Chúa Giêsu. Which is the way for us today. Đó chính là con đường cho chúng ta bước vào ngày hôm nay. And it's broken for us. Và thân thể Ngài đã bị vỡ ra vì cớ chúng ta. And it's available any time of the day or night. Và thân để khiến chúng ta có thể bước vào nơi chí thánh cả lẫn ngày lẫn đêm. Hebrews 4:16 we can come boldly to the throne of grace. Và Hebrew đoạn 4 câu 16 nói rằng chúng ta hãy lấy lòng dạn dĩ và bước vào nơi chí thánh. For two things. Vì hai điều. One, to find mercy. Để chúng ta tìm được sự thương xót. And the other one, to find grace. Và thứ hai là tìm được ân điển. Why mercy?
Tại sao phải cần thương xót? Mercy stands with forgiveness. Vì thương xót nói về ngày tha thứ. And why grace? Và tại sao phải cần ân điển? I need grace to keep myself. Tôi cần ân điển của Ngài để giữ chính tôi. We need mercy for our past. Chúng ta cần sự thương xót của Chúa cho quá khứ của chúng ta. We need grace for now and for future. Nhưng chúng ta cần ân điển của Ngài cho hiện tại và cho tương lai. What is grace? Ân điển là gì? Theologians give a simple explanation: unmerited favor. Và các nhà thần học cho chúng ta cái lời giải thích đó là ân huệ cho kẻ không xứng đáng. But what is grace actually? Nhưng mà ân điển thật sự là gì? Grace is giving us that which we don't deserve. Ân điển là cái điều ban cho chúng ta một điều gì đó mà chúng ta không hề xứng đáng. The favor of God, everything. The favor of God which we don't deserve. Cái ân huệ của Chúa mà chúng ta không hề xứng đáng được. Okay, so giving us that something that which we don't deserve is grace. Và Ngài ban cho chúng ta một điều gì đó mà chúng ta không xứng đáng để nhận, thì đó là ân điển. And then what is mercy? Rồi còn thương xót, sự thương Mercy xót là is gì? not giving us what we do deserve. To be what we not deserve. Mercy is not giving us what we deserve. Còn thương xót là Ngài không ban cho chúng ta cái điều mà chúng ta đáng phải bị. What we deserve was death. Điều chúng ta đáng nhận là sự chết. What we deserve was punishment. Điều chúng ta đáng nhận được là sự hình phạt. What we deserve was separation. Điều chúng ta đáng phải nhận được là bị phân cách với Chúa. But mercy stands in. Nhưng mà lòng thương xót của Chúa đến. Mercy is not giving us what we deserve. Lòng thương xót của Chúa là Ngài không ban cho chúng ta những gì chúng ta đáng phải nhận. And grace is giving us something which we don't deserve. Còn ân điển là Chúa lại ban cho chúng ta những gì mà chúng ta không đáng nhận được. And the book of Hebrews says we can come boldly to the throne of grace. Và sách Hebrew nói rằng anh em có thể lấy lòng giản dị mà bước vào trong nơi chí thánh. To find mercy and grace. Để tìm được ơn, tìm được sự thương xót của Chúa trong giờ có cần. Both are available today. Amen. Và ngày hôm nay cả hai điều đó đều dành sẵn cho chúng ta. Amen con ạ. Okay, we'll carry on. Okay. So to enter into the most holy place. Vì vậy để bước vào được trong nơi chí thánh. The high priest washed and properly dressed first thing. Thì thầy tế lễ thượng phẩm phải ăn vận một cách rất là cẩn trọng. Okay, point number 2. Okay, 3. All other priests that usually ministered in the sanctuary before the candlestick and the table of shewbread are moved back out to the outer court. Và điều thứ ba, tất cả các thầy tế lễ khác thường phụng sự trong đền thánh trước chân đèn và bàn bánh trần thiết được đưa trở lại hành lang ngoài. Which means when the high priest ministered entered into the holy place, no priests are allowed to stand here. They all had to go back. No one else. It is between him and God alone. Và chúng ta nói khác đi là khi thầy tế lễ thượng phẩm đã vào trong nơi chí thánh rồi, thì tất cả các thầy tế lễ khác đều phải lui ra ngoài hành lang ngoài. Không một ai khác ở đây, chỉ giữa người đó với Đức Chúa Trời mà. Okay, point number 4. First he takes the golden altar behind the veil. Trước tiên, điểm thứ tư, trước tiên thầy tế lễ thượng phẩm sẽ đem bàn thờ sông gương bằng vàng vào phía sau bức màn. This one. First the high priest takes the golden altar in which incense is burned. Okay, so this is taken into behind the veil. Yeah. Maybe they have the wheel. Yes, yeah. Thì lúc bây giờ thầy tế lễ thượng phẩm phải đẩy cái bàn thờ sông hương này vào phía sau bức màn. Then he brings the censer of burning coals from the brazen altar and puts it on the golden altar. Điều thứ 5, rồi ông đem lư đang có than đang cháy lấy từ bàn thờ bằng đồng và đặt trên bàn thờ sông hương bằng vàng. He then comes in with both hands full of incense. Và sau đó ông đi vào hai tay cầm đầy trầm hương. And then he puts it on the fire, creating a cloud of incense there. Và ông rải trầm hương lên lửa, thì bây giờ nó tạo ra một đám mây đầy cái mùi hương trầm. After the smoke, okay, of incense is created,
Và sau khi cái mùi hương trầm đó, cái khói hương trầm được xông lên, he then brings in the blood of the bullock and sprinkles it on the mercy seat. thì ông mới đem cái huyết số 7, đem huyết của bò đực và rảy lên trên cái ngai tri ân, hay là gọi là ngai thương xót. Then again he must be going out. Then he kills the goat of the sin offering and brings his blood into put on the mercy seat again. Yeah. Because yes, and then coming. Yeah. Rồi sau đó ông đi ra giết con dê dùng làm của lễ chuộc tội, rồi đem huyết nó vào để đặt lên ngai tri ân. Okay. Then point number 9. He also put some of the blood on the horns of the golden altar of incense. Và ông cũng bôi huyết lên các sừng của vòng thờ sông hương bằng vàng. Yeah. Các bàn thờ sông hương nó có những cái góc, có những cái sừng như vậy thì ông cũng bôi trên được cái góc. Yeah. Okay. Point number 10. And while all this is going on, no priest is allowed in the sanctuary. Everyone must retreat to the outer court. Means when the high priest is ministering inside here, sprinkling the blood upon the mercy seat, and also when he is applying the blood on the horns of the golden altar, all the priests except the high priest, everyone must be here outside outside in the outer court. Và trong câu 10 nhấn mạnh là trong khi tất cả những điều này đang diễn ra, không có thể tế lễ nào được phép vào đền thánh, tất cả đều phải ra ngoài hành lang ngoài. Okay. Lê Vi Ký 10:6 câu 17 ghi. Okay. We will move fast, so if there is any doubt, maybe once we finish it, we can clear it. Yeah. So that we'll finish it. Okay. Yeah. Okay. Chúng ta sẽ tiến nhanh, rồi sau đó nếu ai có thắc mắc gì chúng ta sẽ hỏi sau. Just remember this. All that was there in the Old Testament, okay, was a shadow of the original in heaven right now. Yeah. Và tất cả những gì đã ghi lại ở trong Cựu Ước này đều là hình bóng về những sự ngày nay đang có ở tại thiên đàng. Okay. The difference is that today there is no more veil. Yeah. Và điều khác biệt là ngày hôm nay không còn bức màn ngăn cách nữa. Because when Jesus said it is finished on the cross, vì khi Chúa Giêsu ngài công bố rằng mọi sự đều đã trọn ở tại thập tự the giá. first thing that happened was, the veil in the temple torn into two from top to bottom. Yeah. Thì khi Chúa Giêsu chịu chết thì cái điều xảy ra là bức màn ở trong đền thờ bị xé ra làm đôi từ trên xuống chí dưới. Okay, the veil was something that separated God from man. Và cái bức màn đó là một điều đã phân cách Đức Chúa Trời đối với con người. Today, in the place of veil, Jesus is there. Yeah. Và ngày hôm nay nơi mà có bức màn đó thì có chính Chúa Giêsu ở đó. The mediator between God and man. Ngài là đấng trung bảo giữa Đức Chúa Trời và loài người. Amen. That's why it is the body of Jesus, which is the veil for us today. Vì vậy nói rằng chính xác Ngài đã là cái màn. Ngài chúng ta băng qua cái màn là băng qua sạch. Jesus is not separating us from God; He is uniting us to God. Và Ngài không phải phân rẽ chúng ta với Đức Chúa Trời, nhưng mà Ngài kế thiện chúng ta trở lại với Đức Chúa Trời. Okay, so we move forward. See, today what does all this mean to us? Và phần kế tiếp là ngày hôm nay, phần C, tất cả những điều này có ý nghĩa điều gì với chúng ta ngày nay? The message is beginning to go forth. Và sứ điệp là bắt đầu đi ra. Prepare the coming of the Lord. Chúng ta phải đi ra để chuẩn bị sự trở lại của Okay, Chúa. that's what it stands for. Đó là tất cả mọi điều nó Why? cho chúng ta. Why? His appearing is at hand. Tại sao vậy? Vì sự hiện đến của Ngài đã gần rồi. Where will He appear? Ngài sẽ hiện đến ở đâu? He is going to appear in the cloud. Ngài sẽ hiện ra trong đám mây. What cloud? Đám mây nào? Okay. Now that has two meanings. Có hai ý nghĩa. One is when Christ comes back. Một thứ nhất là khi Chúa Giêsu Christ. Okay, you know the second coming of Jesus has two steps. You believe that? Anh chị em đã biết rằng sự trở lại của Chúa có hai bước. Chúng ta có tin điều đó Two không? steps means two stages. Có nghĩa có hai thời kỳ. Okay, one is the cloud appearing. Có hai bước. Thứ nhất là Okay, sự cloud hiện ra appearing. trong đám mây.
cloud appearance, and the other one is the glory appearance. Và điều thứ hai là sự hiện ra trong sự vinh hiển. Are you familiar with this? Chúng ta có quen biết với cái điều này không? Okay, cloud appearance means Và cái sự hiện ra ở trong đám mây có nghĩa là it is a time when the church is caught up or raptured. và đó là cái lúc mà hội thánh được cất lên. Okay, so the church will be caught up and the church will meet Jesus in the clouds. Hội thánh sẽ được cất lên và gặp gỡ Ngài trong đám mây tại chốn không trung. Okay? Yeah. And so at that time, during the time of rapture, Jesus does not come to the earth. He is in the air. Và lúc thời gian đó thì Chúa Giêsu Ngài không đến trên đất, Ngài đến ở chốn không trung, Ngài cất hội thánh lên. Okay? And then after some time, Và sau một thời gian, because there are three teachings, that's the problem. thì có hai cái sự dạy dỗ gây nên cái nan đề. What is the teaching here? What do you all teach? We believe the two. Yes, which one? He wants and then he come back with all the same. With all the saints. Yeah, Okay, in true. glory. Yeah, that is true. Yeah. What I'm asking is, there is pre-tribulation, mid-tribulation, post-tribulation. So what is the teaching? Mid-tribulation. I mean, just before the tribulation begins, the 3.5. Okay. Yeah. So this would happen. Okay. So if it is mid-tribulation, then after 3.5 years, Jesus comes back again. Và nếu vì trong sự dạy dỗ có sự dạy dỗ là Chúa đến trước hoạn nạn, hoặc Chúa đến giữa hoạn nạn, hoặc Chúa đến sau hoạn nạn. Nếu chúng ta tin rằng Chúa đến đang giữa hoạn nạn như vậy, Chúa đến thì trong vòng 3 năm rưỡi, tại hoạn nạn là 7 năm, thì 3 năm rưỡi thì sau khi Ngài cất hội thánh lên thì 3 năm rưỡi sau là sự hiện ra vinh hiển. So if it is mid-tribulation, the church is caught up in the air. We are with Christ. There the marriage of the Lamb takes place. The reward for the saints are given. Okay, all those things. Okay, three things. Then the marriage supper goes on. Do you believe like that? Và ông nói khi mà nếu Chúa hiện ra giữa đám mây, Ngài cất hội thánh Chúa lên, hội thánh về với Chúa thì tất cả mọi điều về sự ban thưởng, mọi điều đó xảy ra. Sau đó là Chúa hiện ra trên cả đất đều thấy về sự hiện ra vinh hiển của Ngài. Okay, and then after 3.5 years, rồi sau 3 năm rưỡi đó, then Christ comes down to the earth with these saints. Thì Chúa Ngài trở lại trên đất này với các thánh đồ của Ngài. That is the time when he comes and puts his feet on Mount Olive. Và đó là lúc mà Ngài đến và đặt chân của Ngài trên núi Olive. And the mountain splits into two, Zechariah 14. Và núi Olive nứt ra làm đôi. And then the war of Armageddon takes place. Và bây giờ trận chiến Armageddon xảy ra. Armageddon is the name of a valley. Và Armageddon là cái tên của một cái thung lũng. That's where the war takes place. Nơi mà cuộc chiến tranh sẽ xảy ra. And Satan is bound for 1,000 years. Và Satan sẽ bị trói cột lại trong 1.000 năm. The false prophet and the beast is thrown into the lake of fire. Và giáo sư giả và con thú bị quăng vào trong hồ. And Satan is bound for 1,000 years and put into the bottomless pit. Và Satan bị trói cột lại xiềng xích trong 1.000 năm trong hồ lửa. And for 1,000 years Jesus rules the earth from Jerusalem. Và trong 1.000 năm đó Chúa Giêsu Ngài cai trị cả đất từ tại Jerusalem. Amen. Amen. And I believe tôi tin rằng we will be in His government. Chúng ta cũng ở trong cái chính quyền của Ngài, quản trị của Ngài. Okay. Because there has to be a government. Vì lúc bây giờ Ngài là vua, Ngài cai trị thì phải có chính phủ chứ, phải không? It will be a worldwide government. Và đó là một chính phủ toàn cầu. There has to be officials. Phải có những nhân viên. We will be the one I hope. Hallelujah. Chúng ta hy vọng chúng ta sẽ là những nhân viên trong chính phủ của Chúa đó. Because the Bible says we shall reign with Him, right? Vì Kinh Thánh nói rằng chúng ta sẽ đồng trị với Ngài, đúng không? 1,000-year rule is not called a rule; it is called reigning. Và cái sự cai trị 1.000 năm không phải là sự cai trị, mà đó là một cái quyền tể trị của vua. Because once the sin is destroyed, death is destroyed, Satan is destroyed, there is no more reigning, because there is nothing to reign over. Tại vì khi mà tội lỗi đã bị hủy diệt rồi, Satan bị hủy diệt rồi, sự chết đã bị tiêu diệt rồi, thì không còn cần phải
cai trị theo cái kiểu như chúng ta thấy mà trên thế giới này phải cai trị. Then only angels are there. Lúc đó chỉ có các thiên sứ mà We thôi. also will be like angels. That's what Jesus said. Và Kinh Thánh cũng nói chúng ta cũng giống như các thiên sứ. Is it not? Có đúng như vậy So không? then whom are we going to reign over? Nên vậy lúc đó là mình phải cần cai trị trên cái gì? So it is not about eternity reigning. Dạ. Nên ở đây không phải là sự cai trị đời đời. It is about the earthly reign for 1,000 years. Nhưng đây là sự cai trị trên đất này trong thời gian 1000 năm bình an đó. So whether it is 1,000 years or eternity, praise be to God, we will be with you. Nhưng mà cho dù 1000 năm hay là đời đời chúng ta ngợi khen Chúa vì chúng ta được ở với Ngài. Amen. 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 Some people we have, because I also teach some people the vital elements, that is, it's more or less like course of empty, master divinity. Yeah. So it's a book, and around 5,000 topics are there in that one book. So pastors, those who don't get a chance to go to Bible colleges, this is a very good material for them. From Genesis to Revelation. Yeah. So we move to different places, even different countries. Yeah. So when we teach about the historical overview, the 22 points, so this comes about the coming of Jesus. So this argument becomes, no, we believe in this, we believe in that. Okay. And I tell them, you want to stay here during the tribulation period, you stay. I don't want. Okay? Okay. Tại vì chúng ta biết là khi mà nói về cái quan điểm về Chúa trở lại trước khi hoạn nạn, hoặc Chúa trở lại giữa kỳ hoạn nạn, hoặc Chúa trở lại sau hoạn nạn, thì chúng ta thấy những lời của Chúa hậu thuẫn cho cái quan điểm về Chúa trở lại giữa kỳ hoạn nạn. 7 năm hoạn nạn đó, 7 năm đại nạn đó, thì hoạn nạn rồi giữa chừng đó là Chúa trở lại đóng ở thành. Thì ông nói là chúng ta muốn những kinh thánh và hỗ trợ cho cái quan điểm đó nó nhiều và nó đúng, thì tôi muốn tin vào điều đó hơn là ở đây cho hết 7 năm hoạn nạn rồi Chúa mới đóng. Thì nó về là đúng nửa kỳ là đủ rồi. Those who want to stay, let them stay. Còn ai muốn tin vào ở hết 7 năm rồi Chúa mới đến thì cứ ở như vậy. We don't want to stay. Chúng ta không muốn ở luôn sau hết cái kỳ hoạn nạn. Okay. No, what is important is this. Nhưng mà cái điều quan trọng là như vậy. Whether it is pre-tribulation, mid-tribulation or post-tribulation. Cho dù là trước kỳ đại nạn, giữa đại nạn hay là sau đại nạn. What matters is that when the trumpet sounds, we must be caught up. That's all. Thì cái điều quan trọng là khi tiếng kèn thổi lên thì chúng ta phải được cất lên. Đó mới là điều quan trọng. That's what matters. Amen. Đó là cái điều quan trọng. Còn trước, giữa, sau nó không quan trọng. We must be ready. We must be worthy. Nhưng mà cái điều chúng ta phải sẵn sàng khi nghe tiếng kèn thổi, chúng ta phải được cất lên. Okay. Amen không ạ? So if you are ready, whether it is pre or mid or post, it doesn't matter. Cho nên nếu chúng ta được sẵn sàng, chúng ta chuẩn bị, thì dầu chúng ta lên trước kỳ đại nạn hay giữa kỳ đại nạn hay sau kỳ đại nạn không quan trọng. May God give us the grace. Xin Chúa sẽ ban cho chúng ta ân điển. Amen không ạ? Amen. Whether for the pre, mid or post. Dù là lên trước hay lên giữa kỳ hay sau kỳ. Okay, we continue. Giờ chúng ta sẽ tiếp tục. Okay. So he will appear in the cloud of incense. So in Leviticus chapter 16 verse 2. Ở trong Lê Vi Ký đoạn 16 câu 2 thì nói rằng Ngài sẽ hiện đến trong đám mây trầm hương và nơi chí thánh. In Levi 16:2 it says that he will appear in the cloud of incense in the Holy of Holies. Đó, Ngài sẽ hiện đến trong Lê Vi Ký 16 câu 2 nói Ngài hiện đến trong đám mây của hương trầm hương này. So one appearance is this one, that's about the end times. But the other appearance that speaks about the book of Leviticus is that God will appear in the cloud of incense in the Holy of Holies. Chúng ta thấy Ngài, Kinh Thánh ghi Ngài sẽ hiện ra trong đám mây, và trong Lê Vi Ký đó là Ngài hiện đến ở trong đám mây của hương trầm được dâng lên như vậy. Okay, only those who pass through the veil will see him at his time. Và chỉ có những người đã vượt đi qua bức màn mới nhìn thấy Ngài trong lúc Ngài hiện đến. Unto them that look for him shall he appear, to bring them to full salvation, or deliverance from every earthly hindrance or limitation. Hebrews chapter 9 verse 28.
Và Ngài sẽ hiện ra lần thứ hai, không phải để cất tội lỗi đi nữa, nhưng để ban sự cứu rỗi cho kẻ chờ đợi Ngài. Trong Hebrew đoạn 9 câu 28. So he will appear for those people who are eagerly waiting for his return. Nên Ngài sẽ hiện ra cho những kẻ nào trông mong chờ đợi Ngài đến. Unto them that look for him shall he appear. Và Ngài sẽ hiện ra cho những kẻ đang trông mong, đang chờ đợi Ngài. Okay, Hebrews chapter 9. Hebrew đoạn 9. You can read it later. Verse 24, verse 26, verse 28. Chúng ta có thể đọc đoạn này từ câu 24 đến câu 28. Yeah. So you have 24, 26, 28. Nên chúng ta đọc 24, 25, 26, 27, 28. In three sentences, that is in 24, 9:24, 9:26, and 9:28. Có 3 câu đó ở trong Hebrew đoạn 9, câu 24, 26, 28. In these three sentences, you will find the word appear. Trong 3 câu này, anh chị em sẽ thấy cái từ ngữ là hiện ra, hiện đến. Next time, your Christmas message can be preached from this one. Và lần tới, cái sứ điệp về Chúa Giáng sinh của anh chị em có thể giảng trong cái đoạn kinh thánh này. Okay? Ok không ạ? Because there are three appearances. Vì có 3 sự hiện ra. Christ appeared, Đấng Christ hiện ra, Christ appeared, Đấng Christ hiện ra, and Christ will appear. và Đấng Christ sẽ hiện ra. Okay? And if you want the order or the sequence, Và nếu chúng ta đi theo cái trật tự của cái tiến trình này, the sequence is verse number 26. First, verse 26. Line 26 is the first place. Và trong Hebrew đoạn 9 câu 26. And then you come to verse 24. Rồi chúng ta tới câu 24 thì 9 hiện ra. And then you come to verse 28. Rồi sau đó chúng ta tới câu 28. Because verse 26 speaks about the birth of Jesus. Thì câu 26 nói về Appearance. sự hiện ra của Chúa Giêsu. That speaks about the first coming of Jesus on the earth. Nói về sự hiện đến lần thứ nhất của Chúa ở trên đất này. And verse 24 speaks about Christ's appearance in the heavens. Và câu 24 nói về Chúa hiện ra ở trong thiên đàng. Okay, he presented himself before the Father. Ngài trình diện chính Ngài trước mặt Đức Chúa Cha. And in verse 20 it speaks about the second coming of Jesus. Và rồi trong câu 28 thì nói về Chúa Ngài hiện ra lần thứ hai, nói về sự hiện đến lần thứ hai. He will appear for those who eagerly wait for his coming. Ngài sẽ hiện ra lần thứ hai với những kẻ đang trông mong chờ đợi Ngài. So you have the full Bible in three words. Nên chúng ta có nguyên cả quyển Kinh Thánh trong 3 câu này. Appear, appear, will appear. Ngài đã hiện ra, Ngài đã hiện ra, Ngài sẽ hiện ra. You have the Christmas message, you have the Easter message, and you have the end time message. Có 3 câu Kinh Thánh này bạn có thể nói được cái sứ điệp về Giáng sinh, chúng ta có thể sứ điệp về Christmas, Easter, sứ điệp về phục sinh, rồi sứ điệp về tái lập. Okay. 3 câu đó là 3 sứ điệp. Okay. Now you develop your own messages. Và các anh chị em cứ tự soạn bài giảng đi nhé. Okay. Now let's move forward. Okay, next one. The cloud represents our worship and praise here in the tabernacle. Okay, the cloud represents our worship and praise. Và cái đám mây tượng trưng cho cái sự ngợi khen thờ phượng của chúng ta. So the promise in Levi 16:2 was God will appear in the cloud of incense. Nên câu ở trước nói rằng Đức Chúa Trời Ngài sẽ hiện ra trong đám mây của hương thơm được dâng lên. And here the cloud represents our worship and praise. Còn ở đây đám mây tượng trưng cho sự ngợi khen thờ phượng của chúng ta dâng lên cho Ngài. Moving into a realm not known before. Và chúng ta bước vào trong một thế giới mà trước đó chúng ta không biết. And you remember from the book of Psalm, the Bible says, he inhabits in the praises of his children. Và chúng ta nhớ lại câu Kinh Thánh trong Thi Thiên, Ngài ngự giữa sự ngợi khen của Israel. Anyone knows which psalm that is? Chúng ta có biết Thi Thiên đó nằm đó không? God inhabits in the praises of his children.
22? 22 verse 3. Yeah, Psalm 22 verse 3. Okay. Thi Thiên đoạn 22 câu 3. Okay. Đức Chúa Trời này lập ngôi Ngài. Yeah. So in Levi, so in the book of Levi, the promise was that God will meet with the high priest or Aaron in the clouds of incense. Và ở trong Lê Vi Ký thì nói rằng tại đó trong giữa đám mây của sự sông hương đó, Đức Chúa Trời sẽ gặp gỡ họ tại đó. But for you and me, the cloud of incense is our prayers and our worship. Và đối với chúng ta muốn gặp gỡ Chúa là qua sự ngợi khen thờ phượng của chúng ta. And God's promise still remains. Và cái lời hứa của Chúa vẫn còn. He will meet with us in the cloud. Ngài sẽ gặp gỡ chúng ta tại trong đám mây. In our praise and in our worship. Chính ở trong sự ngợi khen thờ phượng. Okay. And Psalmist says, He inhabits in the praises of His children. Và tác giả Thi Thiên thì nói rằng Ngài ngự giữa lời ngợi khen của Israel, của con cái Ngài. And then finally, He will also appear in the clouds. Và cuối cùng Ngài cũng sẽ hiện ra trong đám mây, giữa đám mây. Okay, next one. Okay, point number 2. At no time in the year did the high priest put so much incense on the golden altar as they did it on the day of atonement. Số 2 nói rằng ngày đại lễ chuộc tội, đó là ngày mà thầy tế lễ thượng phẩm rải trầm hương lên bàn thờ sông hương nhiều nhất trong năm. Leviticus 16:12 again says, His two hands full of sweet incense beaten small. Ở trong Lê Vi Ký đoạn 16 câu 12 nói rằng cả hai tay thầy tế lễ đều một gốc hương, rất là nhiều hương để bỏ vào. Okay, our worship and praise and intercession is not only going to be brought into a higher realm than we have ever known before, but also that there is going to be more of it than ever before. Và sự thờ phượng ngợi khen cầu thay của chúng ta không chỉ được đem lên một cái tầm cao hơn mà chúng ta biết trước đây, nhưng tùy theo cái lượng sự ngợi khen thờ phượng cầu thay chúng ta. Yeah, it simply means, the high priest used the maximum amount of incense on the day of atonement. Điều này có nghĩa là thầy tế lễ tượng phẩm đã dùng cái lượng sông hương, mức trầm hương rất nhiều trong ngày đại lễ. When he was in the Holy of Holies. Khi ông bước vào trong nơi chí thánh. Okay, what does it stand for you and me today? Vậy thì cái điều đó tượng trưng điều gì cho ông bà chị em? Because we have access today to the throne of grace. Vì ngày hôm nay chúng ta đã có con đường được mở ra để bước vào trong nơi chí thánh. Our praise and worship must keep on increasing. Thì sự lời ngợi khen thờ phượng của chúng ta phải tiếp tục gia tăng hơn nữa. More and more, càng ngày càng nhiều hơn. In the case of the high priest, và trong trường hợp của thầy tế lễ thượng phẩm, two hands full of sweet incense. Ông hai tay của ông là đầy gốc hương trầm hương. And if I am not mistaken, in the book of Philippians, Paul says. Và nếu không sai ở trong Philip thì Phaolô nói rằng. I don't think it's Philippians. Maybe Timothy, where he says, I want men everywhere to lift up their holy hands. Yeah. Ở trong Timôthê thì Phaolô nói rằng ta muốn khắp mọi nơi mọi người hãy giơ hương cái lên và ngợi khen. The high priest, he had two hands full of incense. Cái thầy tế lễ tượng phẩm ông mang hai tay của ông đầy gốc đầy trầm hương. In the New Testament, lift up your holy hands. Và trong Tân Ước thì nói rằng anh em hãy giơ bàn tay thánh sạch. Because our praise and worship is incense today. Vì chính sự ngợi khen thờ phượng của chúng ta ngày hôm nay chính là thức hương dâng lên cho Chúa. And the last point, his priests who minister before him, before the golden altar of incense will know his coming. He shall appear in the cloud of incense that is today. Amen. Các thầy tế lễ đã phụng sự trước mặt Ngài, trước bàn thờ sông hương của Ngài, thì biết thời điểm Ngài đến và Ngài sẽ hiện đến trong đám mây hương trầm, tức là thời hiện nay. Amen. Amen. His priests who minister before him, before the golden altar, means in his presence of incense, which is prayer and worship, know his coming. He shall appear in the cloud of incense. That is meeting with him on a daily basis in our prayer time. Và các thầy tế lễ khi họ sông hương, họ biết cái lúc mà Ngài hiện đến, khi mà Ngài nhận lấy mọi cái thức hương xông lên, Ngài hiện đến trong đám mây của hương trầm như vậy. Okay. Mỗi chúng ta cũng có thể nhận biết sự hiện đến của Ngài với chúng ta trong mỗi ngày
chúng ta bước vào nơi ngợi khen thờ phượng. Okay. Shall we take do they have a tea break? Yeah. Yeah, okay. We will take a tea break and we come. Okay, 10 minutes? Chúng ta sẽ nghỉ